anh em, chào mừng mọi người đã trở lại với channel của Kenki. Và đây là mình có một con Sky 87. Thì cái bản này của mình order về sẽ được tặng một cái bộ start khác. Cái bộ start stock đang lắp trên phím thì nó hơi lọc sọc. Còn cái bộ này thì bên chỗ maker họ kêu là cái bộ này nó cao cấp hơn và nó được relub sẵn nè. Thì mình sẽ lắp lên và thử xem cái độ mượt của nó như thế nào. Thì nó có hơi rớt chân ra một tí. Đó, anh em sẽ cho cái anh quay mà ấn xuống là xong. Kiểm tra lại cái này mình chọt nó chưa có vô lỗ nè. Ok. Thì cái thao tác gỡ start đây, mình phải tìm đúng cái cây nhíp này. Nó sẽ có một cái lẫy ở đây. Anh em đè cái lẫy này vào, tì vô, nhấc cái này lên. Mình sử dụng cây nhíp này nó quen rồi. Còn nếu mà anh em xài tay á thì anh em sẽ lấy cái nhíp anh em tì vô đây, anh em lấy tay bóc lên. Thì cái miếng đó nó bung ra thì nó kẹp vào trong lay. Còn em đẩy cái miếng nó vô thì là mình có thể thoải mái mình nhấc lên nhấc xuống. Rồi mình sẽ làm tương tự cho mấy cái nút khác. Cái này họ xài một lớp foam là foam Eva, là nó sẽ hơi cấn cái chỗ start, riêng chỗ space thôi. Rồi sẵn tiện đây thì mình cũng sẽ mở cái con này ra cho mọi người xem. Kết cấu nó cũng khá là đơn giản, nó chỉ có một con ốc ở giữa thôi. Cái tua vít đầu nó nhỏ quá, mình sẽ xài cái cây wow stick. Vẫn nhỏ, mình sẽ đổi qua một cái đầu bự hơn. Đây, mình sẽ cho cái bộ start cũ vào đây. Rồi, sau khi mở con ốc thì theo mình đoán thì cái này vẫn là cái dòng, vẫn một cái dòng đó là mở dạng cây support 2 mảnh, là mình cứ thế mình nạy ra thôi. Khó thì mình sử dụng thêm cái tool thì nó vẫn như những lần khác mình chỉ lên đó. Như vậy là mình sẽ mở được cái phần top ra, sau đó mình giật. Đây nó sẽ có hai cái sợi dây pin, cái đây với cái đây, mình cũng mở ra mình giật ra xong. Thế là mình đã mở được con phím.
Rồi cái kết cấu ở trong thì nó cũng không có gì đặc sắc cho lắm. Nó sẽ có một số cái ngàm ở đây, tuy nhiên là bên maker họ cũng không có vặn cái ốc. Cái ngàm này vặn được nè, nhưng mà bên maker họ không vặn. Thì anh em chỉ việc anh em lấy được cái phần tớp với boss ra, lật lại là nó rớt cái PCB ra. Thì ở đây đây là cái plate, cái form plate của nó. Cắt thì cũng tương đối là đẹp, mà ở đây nó đâu có cái gì đâu, sao họ không cắt cho nó. Cái này cắt theo file của plate nè, nên chỗ này nó không có gì mà họ cũng không chèn thêm farm vô cho nó đầy. Còn cái phần đáy thì nó chưa có farm, thì bạn nào cần mà đặt mà order con này bên mình về, nếu mà cần thì mình lót luôn cho, còn nếu không thì mình có bán cái tấm foam case nguyên ở trên Shopee giá 40k, khổ 43 x 15 cm. Và anh em chỉ cần đặt lên, xong rồi đè 4 cái tấm foam đè lên 4 cái lỗ ốc thì mình sẽ làm luôn cho anh em coi. Đây sẽ là một cái tấm plate bên mình bạn, cái tấm foam case chứ mình hay bị nhầm, tại vì cái buổi chiều này mình trả hàng hơi nhiều nên là giờ mình cũng khá là lú rồi. Rồi việc tiếp theo chúng ta chỉ cần tìm cái kéo để bớt cái viền dư ra. Ở đây mình chuẩn bị sẵn một cái tấm để nó vừa với lại cái con phím luôn. Còn anh em nào order đó thì chúng ta sẽ nhận được một cái tấm foam case rất là dài hơn cái tấm này nhiều. Em cắt hay dở lên coi để coi có cắt vô cái dây của cái dây pin với lại cái dây nối PCB nha. Cắt hai cái dây đó thì cũng không sao hết, mà mình mất công mình nối hàng lại thôi. Nếu mà anh em nào không biết không biết hàng thì phải đem ra thợ, còn mình cắt vô hai dây đó, mình đem ra mình chích hàng lại tầm chắc chưa tới 3 phút. Rồi ok, nếu mà anh em sợ nó cấn quá thì anh em cắt rồi xong chia vô mấy cái khoang. Còn ở đây theo mình làm á, thì mình tin vô cái tấm foam của mình, tại vì nó đàn hồi được. Với lại cái này mình sử dụng một cái tấm foam mỏng tầm 2.5 mm thôi, nên là nó cũng sẽ không có cấn đâu. Ta sẽ lấy plate lên coi cái vị trí công tắc. Đó, anh em đè xuống nó sẽ hằn lên. Cái chỗ công tắc thì anh em cắt bự ra xíu để nó khỏi bị cấn cái công tắc này. Rồi, tiếp theo là mình sẽ cân cái phần dây cắm. Nên ép cái tấm foam từ dưới lên, đó, nó sẽ hằn cái này lên. Rồi anh em coi cái chiều cắm dây, cái này là cắm từ dưới lên, sẽ cắt cái đây rồi mình cắt xuống. Rồi anh em cũng sẽ coi cái dây này, anh em lấy cái này anh em đặt lên nè. Rồi anh em tì tay vô trong cái lỗ đó.
sẽ hằn lên đây. Rồi mình coi lại là cái này nó cắm bay lên trên hay xuống dưới. Vẫn xuống dưới. Đó, tại vì mình có vị trí 4 cái lỗ ốc rồi, nên là mình lấy ra mình ướm lại. Ok. Ở đây thì mình cắt lộn cái chỗ này rồi, nằm ở đây mới đúng nè. Đó, nó sẽ như vậy. Anh em cẩn thận cắm dây lại. Cái này mình làm cho anh em xem là mình phải dựng thẳng đứng nó lên. Là nó hơi khó thao tác, chứ mà bình thường anh em để ở dưới á, anh em để ở dưới bàn anh em làm, em thao tác thì nó sẽ tương đối thì nó sẽ dễ thôi, chứ nó không có uốn phải vặn vẹo uốn éo giống như mình vừa làm đâu. Tại vì cái phần start nó sẽ bị cấn với cái form, là tiện thể mình gỡ ra nên là mình lắp cái start của base lại trước. Thì cái phần nó có cái lỗ chì ra nè, là cái phần quay của thanh quay. Em thấy nó sẽ có một phần nhô lên, còn phần phẳng, cái phần nó phẳng là cái chỗ để mình gài cái ngàm bung bung này vô nè. Còn cái nó có một cái đầu nhọn chì ra, đó là của bên cái thanh quay. Rồi sau khi anh em đã cho cái stabilizer nó vô đúng chỗ thì anh em đè nó xuống. Ok, cái start họ tặng thì nó khích hơn cái start stop khá là nhiều. Mình đánh giá đây là một cái món quà cũng khá đáng giá đó. Đó, anh em chỉnh lại cái form play cho nó khỏi bị chật qua. Một số vị trí mấy cái ngàm đó, nó sẽ móc không có trúng. Rồi ok, thẳng thớm này nè. Đó, nó đỡ rỗng hơn ban đầu rất là nhiều, và cũng đỡ là bẹp. Tại vì nhét chặt farm vô nó là nó làm cho cái kết cấu nó bung lên hơn, là cái phần case, cái phần top với boss nó cũng giữ nhau chặt hơn, bạn nó không nghe ọp ẹp nữa. Hai cái phần hai bên này mình để mình tháo ra, mình chỉ anh em cái hướng xử lý. Cái mà nó kêu bẹp bẹp vậy. Chịu khó mình mở ra thêm một lần nữa để mình chỉ cho anh em cái đó luôn.
giờ sau khi lắp pham vô thì cái kết cấu của nó cứng hơn rồi, mình buộc mình xài tool, chứ không xài tool nó cứng lắm, móc là hư ngón tay á. Em chỉ móc được cái ở giữa ra thôi, sau đó mình phải xài cái này để mình trượt hết. Mình không có cần lấy nguyên cái kết cấu ra nữa đâu. Thì cái cách mod nó cũng khá là đơn giản thôi. Đây mình vừa sử dụng hết keo giấy rồi, để mình tìm một cái cuộn khác. Đây mình sẽ dùng một cái bọc keo khổ nhỏ để cháy. Nhưng mà thực ra cái keo khổ nhỏ này nó cũng sẽ vừa với lại cái case của mình. Và anh em sẽ dùng một cái lớp băng keo này, anh em dán từ cái điểm này xuống cái điểm này. Anh em căng làm sao cho nó đừng có chìa ra ngoài này quá. Khi mà anh em lắp cái top lên á, sẽ bị lộ cái băng keo này ra. Anh em sẽ dán lên trên cái đường, sẽ có một cái đường này. Khi mà anh em cầm cái kit đó, anh em làm anh em sẽ thấy. Thì anh em dán ở trên cái đường nó tí xíu. Khi mà lắp cái top vô, nó trượt xuống nữa là vừa. Còn cái phần keo dư này anh em sẽ dùng kéo anh em cắt đi. Rồi, mình sẽ lắp cái top lại. Đó, hết bị ọp ẹp rồi. Cái phần này gõ vô nó vẫn còn kêu tẹt tẹt, tại vì anh em nãy mình dán chưa có tới á. Thì anh em nếu mà làm kỹ, anh em dán đè cho từ đây cho tới đây, cái này luôn. Ok. Đó, sau khi mà xong thì mình lắp hốc lại thôi.
Bây giờ con switch là Memuda. Cái con này bên mình chạy Goodbye luôn nè. Anh em kiểm tra cái chân switch nó có thẳng hay chưa nha. Mình mới cắm xuống, chân switch chưa thẳng mà anh em cắm vô thì nó sẽ đâm vô cái phần hot swap màu đen á, thì cái khả năng nó gây bung hot swap khá là cao. Chiều giờ mình ngồi mình soạn hàng, hôm nay mới về hàng rồi, mình tối làm video cho mọi người coi luôn, nên là cái giọng mình nó hơi thều thào, hết hơi.
keycap thì mình sẽ chơi luôn một cái bộ Defy Cherry. Cái bộ này có giá là 350k thôi. Thì trong lúc lắp keycap mình sẽ tính sơ lược về cái build này. Thì 87 con Memoda này là 6.000 một con, 87 cho 90 đi. Chín nhân 6 500. Stock nó chưa có làm gì hết. Lọc sọc kinh. Tám 80 con thì là 540k. Kit này có giá là 850 nè. Con này bộ switch là 9 x 6 54 là 540. Bộ keycap này 350 nè. 850 cộng cho 540. 850 cộng 540 cộng 350. Này anh em tự tính đi, mình đang lắp cái này nên là mình hơi rối rồi. Giờ chắc không tính ra nổi cho anh em. Thì anh em có thể tự tính cái bill này. Thì tính tới tính lui thì vẫn rất là rẻ. Rồi xíu nữa mình sẽ test cho anh em nghe cái độ hoàn thiện của cái build này. Tại cái bộ này nó cân nhiều layout á, nên là anh em coi đúng cái row, cái hàng phím á, em lắp vô nó mới được. Cho anh em nào thắc mắc thì một ngày mình tháo lắp chắc cũng chục bộ keycap ấy, nên là mình cũng kiểu lắp nó quen tay nên là định vị được. Mình ướm vô là mình biết cái chỗ nó đúng của nó rồi. Cái nút delete này là của cái hàng số 1 dành cho layout 84 này. Nút ship này là 175. Nút 9009 này là cho mấy cái bộ 108 nút, lắp thêm một dàn 4 nút ở trên cái phần numpad. Đây mình chọn màu hồng tại vì nó trùng màu với lại con switch. Đây bộ này có step cap lock này, khá là hiếm hoi. Bộ 350 có step cap lock luôn. Nút này là nút menu. Con này không có menu, ở đây nút Win này FL không có menu. Menu hay gọi là nút chuột phải, cái nút là cái này là cái nút page up của layout 98. Này nút layout R3, page down R3, page down R3 là hình như của 84. Này nút NR1, NR1 là của 84 luôn. Mấy cái bộ keycap này anh em chơi một thời gian anh em hay để ý, hay soi mấy cái hàng phím á, thì mình từ từ mình nhớ.
Chứ hồi trước mình chơi mình còn không biết cái dàn mod gọi là cái gì. Mấy cái dàn nút nè gọi là mod, còn phần này gọi là phần alpha. Hồi xưa mình chơi mình đúng lúa luôn mà gặp start lọc sọc quá. Ý, sao bị thiếu một con switch ở đây. Giờ cái bịch đó mình đếm thiếu rồi. Strong lock sẽ nằm giữa, bounce sẽ nằm ngoài này. Chín, 10, 11, 12, F5, F6 ở đây. Đây nút up, nút ở đây, control. Nút này là nút của R1. Backup R3 này của layout 68. Này của layout mấy layout ngắn. Mouse nằm đây. Nói chung là cái bộ này nó cân được khá là nhiều layout. Mua giá tầm 350 mà cân được nhiều layout thì khá là hời. Rất hời luôn chứ không phải khá nữa. Thì cái bộ này mình sẽ ship trong túi zip luôn. Mấy cái set giá rẻ đợt này về họ chỉ ship trong túi zip chứ không có box. Ok, tới cái tiết mục anh em mong chờ rồi. Chúng ta sẽ đi vào sau test. Mình sẽ cho một con Sky Panda như này anh em so sánh. Con Sky Panda, con này có giá là 9.000, con này 6.000.
khớp của nó cục xúc hơn con này rất là nhiều. Con này khớp của nó còn nhẹ nhàng, con này rất là cục xúc. Cái bộ start này khá là lọc sọc, anh em về phải mod lại cái bộ start này. Nó khít hơn cái bản stock nhưng mà nó vẫn rất là lọc sọc. Thì đa phần mấy cái kit stock này về con nào anh em cũng phải lúp lại cái bộ start. Tại vì thường mấy kit giá rẻ họ cho thì cái bộ start nó không có ngon lắm. Mình sẽ gỡ cái con này ra mình xem nó bị cái gì mà nó lọc sọc như vậy. $6.000 và nó cho cái âm khá là tốt. Con này thì mình đặt thử và mình xài mình thấy nó rẻ nhưng mà cái tầm cái hiệu quả nó mang lại so với lại con Holy Panda thì nó khá là cao. Nó mang một cái âm bottom out cũng khá giống con Holy Panda, nó nhẹ nhàng, nó cho một cái âm đanh và thanh thoát. Hồi nãy là có thể mình lắp chưa có sát cái chân start xuống nên là nó hơi bị lọc sọc. Đó, giờ thì nó ổn hơn rồi nè. Cái con này thì nó vẫn bị. Rồi, ok hơn đó. $850 cộng 540 cộng 350 thì cái build này nó có giá là 1.740.000, thêm cái tấm foam lock đáy nữa là 40.000 đi, tầm 1.800.000 anh em có một cái build tắt tay, một bộ keycap rất là đẹp, cần nhiều layout. Cái bộ keycap này anh em tháo lắp, sau này anh em có đổi layout qua 98, 84, 64, 68, 64 là layout
64 không được. 64 là layout ship ship 1U với lại ship bên này 2U. Cái layout 63 là cái layout 60% nhưng mà có arrows thì cái đó gọi là 63, còn cái 64 là cái layout ship 2U với lại 1U á, thì cái đó mới gọi là 64. Thì anh em chơi được 98, 96 layout 100% y như giống như con RK 100 nè, 84, 80, 71 cũng được. Rồi 68, 63, 60. Còn 60 10 keyless với lại full size là mấy cái layout cơ bản rồi nên không kể tới. Cái bộ start top của nó một số cái nó lúp cũng khá là ngon lành. Về anh em bỏ thêm công lúp nữa thì cái build này tầm tính bình quân luôn là cho là tầm 2 triệu một kit. Thì với cái mức giá này thì khó có cái đối thủ nào cạnh tranh được với lại cái kit này. Và thêm nữa, cái kit này nó có 3 kết nối nữa nha, chứ không phải là nó cắm dây đâu, tại vì mình cắm dây do lẻ, chứ còn giờ mình be 3 kết nối vô nữa thì nó hơi mất thời gian. Con này có 3 mod nha mọi người, và pin nó cũng khá là tốt. Con này là một đối thủ với lại con KC87, thì build nó hơi xuống so với con KC87, mà được cái là nó về hàng rất là nhanh. Còn con KC87 thì tầm trễ nhất là khoảng tháng 1 nó mới về hàng, thì mình sẽ đánh giá và so sánh so với con này. Thì hai cái con này nó đều mang một cái mức giá là 850k. Cái con KC87 nếu mà sau cái đợt reorder đầu tiên á, thì về nó có thể lên giá mình nghĩ tầm đâu đó hơn 1 triệu. Thì tính ra cái con này nó vẫn sẽ mang một cái ưu điểm về giá, nó giảm cái giá build của mình xuống chưa tới 2 triệu. Còn nếu mà anh em build một con KC87 thì cái giá thành của kit nó có thể đội lên trên 2 triệu. Rồi, cảm ơn anh em đã xem hết video, và nếu những thông tin mình cung cấp cho anh em bổ ích thì anh em hãy cho mình một like và một subscribe kênh, cũng như là share video này đến với mọi người. Và anh em nếu có bình luận và thắc mắc gì hãy comment ở dưới phần bình luận để cho mình biết và giải đáp thắc mắc cho mọi người. Tạm biệt.